Ok, hello, xin chào mọi người. Mình là Quang Minh Đa Thiệu. Hôm nay mình cũng sẽ chơi Free Fire tiếp tục nha. Ok, mình mới chơi game này thôi. Mình chơi lâu rồi nha. Mình sẽ chạy đừng ra bên đại. Mình sẽ lên bật nó lại. Mình sẽ bắn chết nó. Nói gì? Nó đâu rồi? Cứ để cho nó chết bo đi nha. Không cần phải sống. Đổ sống nó đâu? À, mình thấy nó rồi. Đậu xanh lâm đậu. Lâm đậu bắn rất phải. Ok, hôm nay mình làm đọc phim nha. Nên khá là ồn. Ok, mong các bạn thông cảm cho mình nha. Hôm nay mình sẽ làm một pha. Ok, như bạn nhấn vào cái chuông và đăng ký cho mình nha, để mình có động lực làm những video tiếp theo. Đổ vòng mình nhiều nhỏ lên thôi. Ui phải lắm đồng đội ơi. Đậu xanh cứu tôi đi lẹ. Tim nó bắn gắt quá nha. Tim mình chỉ bắn gắt quá. Cay thế đồng đội. Của mình Double kill. Wow, trời ơi. Thôi mình vẫn chơi skin nha. Nếu như trận này mình bắn không được thì mình mua cây khác. Sao mình ở trên nó không biết không. Từ mình mua quả bom kia thôi nha. Ok, mình biết nó tạo thế nào. Rồi mình thấy có một thằng trên nóc rồi nha. Mình biết nó ở trên này. Ok,
Ok, bao là vô rồi, bao là vô. Ok, xong. Mình sẽ đổi cho MB nha. Lúc kìa ơi. Ủa, phẩm nó xanh rồi đứa. Ui, sao lại đi đây đây? Nhật, mình biết cái map này rồi. Mình sẽ nha. Thấu phong. Thôi, mình chạy thẳng tới luôn. First blood. À, mình mày cứu đi. Mình sẽ chạy qua cái này. Má mày à. First blood. Quá vậy. Anh em thấy mình phó được có đẹp không? Ok, mình sẽ vào. Ok, mình sẽ thử làm tới cuối nha. Hiện tại mình chưa chơi được đó con. Nên mình sẽ đành chơi chế độ tự chiến. Anh em muốn mình chơi phi đao thì vào chung với mình chơi có hợp nha. Chứ mình chơi phi đao dễ lắm. Mình toàn chơi chế độ thủ zombie không. Thủ zombie nhiều zombie hơn nha các bạn.
nên là bắn cũng hơi First blood. Kill. Cái này khá dễ. Mình cũng sẽ cho khắp skin này. Đổ ra bên em này thế nhờ. Nói nặng chưa rõ rồi. Mình sẽ nạp thêm mấy cục kim cương nữa. Quay được. Mình biết các bạn ấy sẽ chạy bọc, nhưng mình sẽ chạy bọc. First blood. Nó quá ra mà ghê quá. Mình chưa có nhắn nào. Đấy, mình biết rồi. First blood. Anh em cứ thử chút đi anh em ơi. Để mình gây đam cho nó. Có cái bãi. À, có thằng tiên nóc nữa. Một nóc nữa nha. Mình nghĩ tụi nó hết máu rồi đấy. Ui giời ơi, mình bấm nhầm rồi. Rồi lại mới được. Sẽ chạy bọc quá thế này mà. Ok, mình sẽ bỏ mua Ska. Mình mua thêm mấy quả bom keo nữa. Mấy trái lựu đạn nữa nha. Một trái lựu đạn chó nữa. Ok.
series mọi người nha. Dặn hết rồi mà. Quên series không. Xanh. Úi giời ơi.